Khi khâu giết mổ bị buông lỏng, thịt bẩn có thể đi bất cứ đâu. Và từ chính nơi biên giới, một thực tế đang diễn ra, thực phẩm bẩn lại đang vượt rào kiểm dịch, đi sâu vào nội địa. Tầm 2-3 tháng nay là cán bộ thú y là không đi đóng dấu. Lợi dụng kẽ hở trong quản lý, tình trạng giết mổ, buôn bán, vận chuyển trái phép phát tác dẫn đến tình trạng thực phẩm bẩn vẫn len lỏi trong từng ngóc ngách của thị trường. Tỉnh Lạng Sơn, điểm xuất phát của nhiều nguồn hàng thực phẩm. Một mình tôi thì không thể kiểm soát nổi, không thể có đủ sức để đảm nhiệm được. Thực phẩm bẩn vẫn len lỏi trong từng ngóc ngách của thị trường, gây thiệt hại cho những người làm ăn chân chính. Bọn em mà buôn bán là như thế này mà có những hàng đấy là rất ảnh hưởng đến bọn em. Bọn em là cũng mong là nói chung là các cơ quan là nói chung là cứ xử lý nghiêm để bọn em dễ buôn bán.